chào mừng các bạn đến với kênh Sương Cooking Food. Nay Sương chia sẻ với các bạn công thức cá nấu kiểu này thành công ngay lần đầu tiên. Món cá nấu rất thơm ngon và bổ dưỡng cho bữa ăn cuối tuần bên gia đình mình. Mời các bạn xem và thực hiện với mình nha. Nguyên liệu ở đây là mình có 5 lát cá thu nha các bạn, khoảng 700g ha. Nguyên liệu thứ hai là 350g tôm thẻ chân đỏ, thịt sẽ ngon hơn nha các bạn. Cá mình đã rửa sạch, mình để ráo. Bây giờ mình ướp vào cá 1 muỗng cà phê muối, nửa muỗng cà phê bột nêm và ít tiêu xay, và mình cho thêm đây là nửa muỗng cà phê hành tím bằm và nửa muỗng cà phê tỏi xay nha các bạn. Và mình cho vào thêm 1 muỗng cà phê nước mắm ha. Mình ướp cá trước khi mình nấu để cá của mình nó được thơm ngon hơn nha các bạn. Lúc này thì các bạn trở đều hai cái mặt cá để cho cá mình nó thấm đều gia vị ha. Mình ướp xong thì mình để cá thấm khoảng 20 phút sau rồi mình mới nấu nha các bạn. Cá này là cá thu câu, cái thịt cá nó sẽ ngọt và ngon hơn cá thu giả nha các bạn. Cá thu câu là người ta câu, người ta đi trong ngày á các bạn, nó cho nên cái thịt cá nó rất là ngon ha, nó ngọt hơn cái cá giả. Cá giả thì người ta đi xa bờ, người ta đánh bắt là người ta dập đá, nên thời gian nó lâu hơn, là cá nó ít ngọt hơn cá thu câu hết các bạn. Tôm á, bây giờ mình làm tôm nha các bạn. Tôm này là tôm chân đỏ, các bạn mua sống á, thì mình về mình nấu con tôm nó sẽ ngon và nó ngọt hơn ha. Con tôm chân đỏ mình bỏ cái phần gạch đi, mình không có lấy cái phần gạch, cái phần phân ở trên đầu của nó đó mình lấy ra, mình bỏ hết luôn nha các bạn. Rồi mình lấy luôn cái phần chỉ lưng, cái phần chỉ mà ở trên cái lưng của con tôm luôn ha, mình rút ra luôn. Đây là cái chất dơ của con tôm đó, mình lấy ra để mình bỏ luôn ha các bạn. Mình làm cho sạch, mình rút hết, mình lấy ra luôn. Đây nè, đây là cái chỉ của con tôm này đó, mình bỏ luôn cái phần gạch ở trên luôn của con tôm mà mình bỏ hết nha các bạn. Để khi mình nấu á, vào bún cá đấy, nó sẽ không có cái mùi tanh ha, mà nó sẽ không mất cái vị của bún cá nha các bạn. Các bạn, mình làm con thứ hai cho các bạn xem nè. Đây là sợi chỉ nè, đó mình rút ra hết rồi ha. Rồi mình lấy hết là sạch sẽ ra cái đầu tôm ra luôn ha các bạn. Các bạn làm cho hết ha. Các bạn mua tôm mà các bạn mua lựa con sống, và cái con tôm chân đỏ thì nó sẽ ngọt thịt hơn những con tôm khác nha các bạn. Mình mua con tôm mà của Cần Duộc á, thì mình ăn cái thịt tôm á, nó không những ngọt mà nó còn giòn con tôm nữa nha các bạn. Khi mình nấu xong ha, mình mang đi rửa nè, mình cho vào đây chừng 1 muỗng cà phê muối ha, và 1 muỗng cà phê giấm nha các bạn. Mình bóp, mình rửa để cho cái phần tôm của mình nó ra, nó sạch và nó khử được cái mùi tanh nha các bạn khi mình nấu. Và cái chất dơ của con tôm á, nó ra nè các bạn thấy không, nó ra cái nước nó đục á, mình rửa đi rồi mình xả nước lại cho sạch nha các bạn. Tôm mình đã rửa sạch nè các bạn. Cái này là cái đầu tôm ha, mình bứt ra luôn, mình để riêng cái phần đầu tôm này. Hôm nay mình không có nấu, mình chỉ nấu cái thịt tôm thôi ha. Còn cái đầu tôm mình cắt đi, mình để vào, mình cắt ngăn đông á, rồi mai mốt cái mình nấu món khác nha các bạn. Đây là cái phần rau để mình nấu bún cá ha. Nửa trái thơm, 3 quả cà chua khoảng 300g ha, và ít ngò rí, cái gốc ngò rí nha các bạn. Và đây là ngò gai và ít hành lá ha. Giờ mình mang mình đi cắt. Ngò gai á, thì mình cắt diễn như thế này nha các bạn. Mình cắt nhỏ nhỏ như thế này để lát mình bỏ vào nước bún mình ăn cho nó ngon ha. Hành lá mình cũng làm tương tự giống vậy luôn ha. Hành lá mình cắt cũng diễn luôn. Mình cắt cái cùi thì hai bên mình bỏ hết các bạn, rồi mình chẻ đôi ra ha. Rồi mình cắt bỏ cái cùi giữa đi, rồi mình cắt cái miếng vừa ăn nha các bạn. Cà chua thì mình cắt muối keo nha các bạn, mình bỏ cái phần cuốn. Giờ mình chiên cá nha các bạn, mình cho vào đây 2 muỗng canh dầu ha, mình cho
chừng khoảng một cái củ hành tím mình phi cho nó vừa thơm ha. Cá của mình ướp đã 20 phút giờ nó đã thấm gia vị rồi, mình cạo mình bỏ bớt cái gia vị mình đã ướp lên các bạn, để khi mình thả vào mình chiên á, cá nó không có bị khét ha. Chiên sơ rồi mình trở mặt lại cho nó xém hai cái mặt cá như thế này nha các bạn. Mình chiên sơ như thế này á, để cá của mình á, nó săn chắc khi mình nấu nước á, cá của mình nó không có bị tanh nha các bạn. Nhưng các bạn cũng đừng có chiên mà chiên vàng quá thì không còn độ mềm mại nha các bạn. Mình bắt lên đây một cái nồi ha, mình cho vào đây một muỗng hành với một muỗng tỏi phi ha các bạn. Mình đảo mình phi cho vàng lên, mình cho cái phần thơm vào ha, mình đảo đều, mình xào sơ rồi mình cho vào đây khoảng 2,5 lít nước nha các bạn, để mình nấu nước lèo ha. Và mình cho 3 cái củ hành tím và gốc ngò với một muỗng canh muối và một muỗng canh vuông đường phèn và một muỗng bột nêm ha vào để mình nấu nha các bạn. Cá nó vừa nóng, nước nó vừa nóng tới, mình thả cá vào nha các bạn. Mình cho hết cái phần cá chiên hồi nãy vào luôn ha, để mình nấu. Rồi mình cho thêm vào đây một muỗng dầu màu điều luôn ha. Lúc này các bạn để lửa lớn ha, mình cho vào 2 trái ớt hiểm nữa nha. Rồi khi mà nước nó bắt đầu nó nóng lên nó có bọt đó, thì mình hớt cái phần bọt mình bỏ đi nha các bạn, để nước lèo của mình được trong ha. Khi mà cá của mình trong nồi nó vừa sôi lên á, mình cho cái phần tôm đã làm hồi nãy mình cho hết vào luôn ha. Lúc này nồi nước lèo của mình trông rất là ngon và hấp dẫn luôn ha các bạn. Nước bún cá của mình lúc này cái màu rất là đẹp và rất là trong, rất là ngon luôn á các bạn. Mình hớt cái phần bỏ ha, để cho cái phần nước lèo của mình nó được trong. Và tôm của mình nó cũng đã chuyển sang cái màu đỏ này ha, là lúc này tôm của mình nó đã chín, là mình vớt tôm ra nha các bạn. Để mình nấu mình vớt hết cái phần tôm ra, để đây nó nguội rồi lát mình lột ha. Rồi mình cho cái phần cà chua vào mình nấu ha, mình nấu thêm 5 phút nữa nha các bạn. Lúc này lá cá của mình trông rất là ngon luôn ha, nhìn trắng mướt à, cá mà nó tươi các bạn, mình nấu lên nó nhìn nó trắng và nó ngon lắm. Lúc này ha các bạn nêm lại coi cái nồi nước lèo của mình coi có vừa ăn chưa nha các bạn. Mình nêm mình thấy nó vừa ăn rồi nè, nhưng mà mình cho thêm chừng nửa muỗng canh bột ngọt nữa nha các bạn, để cho cái nồi nước lèo của mình ngọt và đậm đà hơn ha. Các bạn nêm tùy theo cái khẩu vị vùng miền của gia đình mình nha các bạn. Đây là những cái nguyên liệu mình ăn kèm ha. Rau nha các bạn, rau thơm các loại ha. Và đây là bún ha. Đây là cái tô bún mình đã chuẩn bị sẵn ha. Bây giờ mình quay lại nồi nước lèo, mình cho cái phần đầu hành ha, mình cho ít hành lá vào luôn, để cho cái nồi nước lèo của mình nó được thơm ngon ha. Lúc này các bạn để cái nồi nước lèo của mình nó thiệt nóng, khi mình múc bún vào nước bún thì mình ăn nó sẽ ngon hơn nha các bạn. Rồi mình múc ra tô. Đây là cái tô bún mình đã làm xong nè các bạn, trông rất ngon. Mình cho vào tôm thêm, để cái topping tôm để cho nó ngon và hấp dẫn ha. Các bạn cho thêm ít hành vào, mà mình rắc thêm tiêu nha các bạn, để cho cái tô bún của mình nó thơm ngon. Lúc này nhìn tô bún của mình trông ngon và hấp dẫn quá. Rồi đây là những cái nguyên liệu nè, mình đã làm xong nè, tô bún mình cũng đã nấu xong nha các bạn. Rồi bây giờ mời các bạn thử với mình ha, coi thử cái bún của mình như thế nào. Mình cho vài lát ớt lên nữa nha các bạn, để cho tô bún cá của mình nó vừa ngon và vừa đẹp mắt luôn ha. Vắt vào đây miếng chanh ha, mình thử, mình ăn thử coi cá của mình nấu xong coi cái hương vị nó như thế nào nha các bạn. Rồi mời các bạn dùng thử với mình ha. Ngon lắm các bạn, nước bún thơm ngon, ngọt thanh vị đậm đà,
Thịt cá thì nó mềm ngọt ha, tôm thì có độ giòn ngọt, mình chấm vào với nước mắm ớt á, và hòa quyện với các loại rau thơm á, ngon lắm các bạn. Món này các bạn làm vào cái ngày cuối tuần hoặc đổi cái khẩu vị cho bữa cơm của gia đình mình ha. Chúc các bạn làm thành công. Sương cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn video lần sau. Bye bye.